chào chúng em. Cô giáo khen em chăm học, mừng vui đón em vào trường. Em được vui hát ca, cô giáo em dạy bao điều hay. Bé chăm ngoan nhớ đi học đều, trường mầu giáo chúng em bên yêu, trường mầu giáo chúng em rất vui. Cô Hồng Vân chào các bạn. Các bạn vừa nghe một bài hát về một bạn nhỏ mới đi học. Cô cũng có một bài thơ nói về một bạn nhỏ vừa mới đi học nữa. Bài thơ có tên là Bạn Mới của tác giả Nguyệt Mai. Các bạn cùng chú ý lắng nghe nha. Bài thơ Bạn Mới. Bạn mới đến trường, hãy còn nhút nhát. Em dạy bạn hát, rủ bạn cùng chơi. Cô thấy cô cười, cô khen đoàn kết. Cô Hồng Vân đọc bài thơ Bạn Mới một lần nữa cho các bạn nghe. Bài thơ Bạn Mới. Bạn mới đến trường, hãy còn nhút nhát. Em dạy bạn hát, rủ bạn cùng chơi. Cô thấy cô cười, cô khen đoàn kết. Bài thơ nói về các bạn nhỏ đã rất yêu thương và chơi chung với bạn khi bạn vừa mới đến trường. Các bạn cũng phải như vậy nha, nhớ yêu thương và chơi chung với bạn. Phúc Nguyên ơi, con thấy cô Vân đọc thơ có hay không? Hay. Vậy bây giờ cô Trang và Phúc Nguyên cùng đọc lại bài thơ Bạn Mới nha. Bạn mới. Hãy. Em. Giỏi quá, yeah. Bạn của mình đã đọc bài thơ rất là hay rồi nè. Ở nhà các bạn nhớ cùng với ba mẹ của mình đọc bài thơ nha. Cô Vân chào tạm biệt các bạn.